Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với Review 5 phút. Mở đầu tập 6 phần 3 Phú Đầm Càn Khôn là hình ảnh Lâm Động cùng với Tiểu Điêu đang đứng trên một mỏm đá bên trong sơn động. Trên tay hắn là tinh huyết bản mạng của con viễn cổ Long Viên tỏa ra quang mang màu đỏ rực. Lâm Động hít sâu một hơi, chậm rãi khoanh chân ngồi xuống, ánh mắt nhìn tinh huyết viễn cổ Long Viên, đem đám tinh huyết kia hấp thu vào trong cơ thể. Tinh huyết nhập thể, trong nháy mắt, một cỗ khí tức cuồng bạo liền bạo phát ra trong cơ thể Lâm Động. Hai mắt hắn cũng dần dần đỏ ngầu lên. Tâm thần vừa động, nguyên đan trong đan điển liền tuôn ra từng cỗ đại nhật luân nguyên màu vàng rực rỡ, sau đó tuôn trào giống như nước lũ. Đại nhật luân nguyên và tinh huyết Long Viên tiếp xúc với nhau, nhất thời bạo phát ra từng đám xương trắng, nguyên lực trực tiếp bốc hơi, còn khí tức hung bạo trong tinh huyết viễn cổ Long Viên cơ hồ không hề suy giảm chút nào, hơn nữa còn không ngừng ăn mòn thần trí của hắn. Phát hiện ra tình huống đó, sắc mặt Lâm Động khẽ biến, 4 viên bản mệnh linh phủ trong nê hoàn cung trong lúc này phát ra ánh sáng kỳ dị. Tinh huyết Long Viên có bá đạo hơn nữa, hiện tại cũng phải đầu hàng. Sau một hồi chật vật toát mồ hôi hột, Lâm Động cuối cùng cũng luyện hóa thành công tinh huyết viễn cổ Long Viên. Hiện tại chỉ còn bước dung hóa cuối cùng là có thể luyện thành ma viên biến. Tinh huyết viễn cổ Long Viên bao trùm lên bề mặt huyết quản, sau đó từng tia thẩm thấu vào bên trong, nháy mắt liền dung hợp vào tinh huyết trong thân thể hắn. Hai mắt Lâm Động trong lúc này xuất hiện những tia máu đỏ. Hắn ngửa mặt lên trời hét lớn, năng lượng trong phút chốc bùng nổ bắn ra tứ phía. Sức mạnh của ba viên biến quả nhiên là lợi hại. Thế nhưng đúng lúc này, đám người của Cổ Kiếm Môn đã phát hiện ra vị trí của hắn, rất nhanh liền tức giận xuất kiếm nhắm thẳng đầu Lâm Động phát uy công kích. Lâm Động cũng không có ý né tránh, ngược lại còn tiến lên một bước, cánh tay phải đã to lên gấp đôi, hắc mang và kim quang cùng chớp động, sau đó nhanh như chớp mạnh mẽ đánh lên chảo mang của trưởng lão tóc xám kia. Quyền chảo va chạm vào nhau, một cỗ kình phong vô cùng sắc bén đột nhiên bạo phát ra. Tất cả cây cối xung quanh mười mấy trượng đều trực tiếp bị luồng kình phong đó chấn cho gãy tan tành. Sau một hồi giao chiến kịch liệt, cả hai gần như lưỡng bại câu thương. Lâm Động dù đã xuất ra đồng lôi thể vẫn không lấy mạng được Cổ Nham, chỉ khiến hắn trọng thương mà thôi. Hơn nữa, kỹ năng này có hạn chế về mặt thời gian, cho nên hắn suy đi tính lại, quyết định rời khỏi bãi chiến trường. Lâm Động ngồi trên lưng Tiểu Viêm. Lần này, địa điểm dừng chân của cả đám là Đại Hoang Cổ Bi. Mục đích chuyến đi lần này của Lâm Động chính là một tòa thành lớn ở sâu trong quận Đại Hoang, tên là thành Đại Khôi. Tiến vào trong tòa thành, Lâm Động đưa mắt nhìn khắp nơi. Khi hắn nhìn thấy những tòa kiến trúc khổng lồ, nhìn mãi không thấy điểm cuối thì cũng không khỏi hít vào một hơi lãnh khí. Thành phố này quả thực giống một quốc gia nhỏ a. Tìm hiểu một chút, hắn biết được tại đây có 3 thế lực lớn là Khôi Tông, Đại Ma Môn và Võ Minh. Vài ngày sau, hắn đã có mặt tại hội đấu giá. Sau khi tiến vào bên trong và tìm được chỗ ngồi, hắn chăm chú quan sát các vật phẩm được đấu giá. Trước mắt là một thanh màn lân kim tâm rất phù hợp để hắn cải tiến nâng cấp thiên lân cổ kích, cho nên Lâm Động quyết tâm lấy được nó. Theo thời gian, những vật phẩm được đấu giá cũng dần trở nên có giá trị, còn không khí trong đấu giá trường cũng ngày càng trở nên sôi động. Lúc này, một thiếu niên trẻ tuổi xuất hiện, hấp dẫn sự chú ý của hắn. Tên này tên là Hoa Tông. Nghe nói là con trai một trưởng lão của Âm Khôi Tông, đồng thời cũng là hộ pháp của phân bộ Âm Khôi Tông ở thành Đại Khôi, địa vị không hề thấp. Trong đại sảnh tiếp đến cũng có một nữ nhân bước vào, theo sau nàng là 2 gã hộ pháp. Khiến Lâm Động bất ngờ nhất là nữ tử này không ngờ lại ngồi ở ghế khách quý tốt nhất trong phòng đấu giá. Đó là Mộ Thiên Thiên của Đại Ma Môn. Tiểu ma nữ này được gọi là nhân vật thiên tài trăm năm khó gặp của Đại Ma Môn. Dung mạo đúng là tuyệt đẹp, thực lực có lẽ đã đạt tới tảo khí cảnh tiểu thanh rồi. Trong khi Lâm Động còn đang nhìn chăm chăm vào Mộ Thiên Thiên, nàng dường như cũng cảm nhận thấy, khẽ nghiêng người, đôi mắt xinh đẹp tuyệt mỹ liếc nhìn Lâm Động. Hàng mi dài khẽ chớp động, dưới ánh mắt đó, phàm là nam tử đều có chút tà niệm nổi lên trong đầu. Đến đây thì hết tập 6 phần 3 Phú Đầm Càn Khôn. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.